Xin chào, tôi muốn mua cái này. Dạ chào bạn, bạn muốn hương Chúng vị tôi có gì? tổng cộng 4 loại Một hương hương vị. vị có vẻ đều ngon. Tôi lấy một cái hoa hồng vải thiều này là hoa Hương hồng của vải bạn thiều tổng cộng này. 22 tệ. Vâng, nó có vị như Vâng, thế nào hương vị vậy của ạ? nó thì Sẽ mịn màng hơn Sau một chút. đó, hương vị của vải thiều và hoa hồng, mà chất đậu đỏ. Tất cả đều Đúng được vậy, làm tất tại cả chỗ đều phải là chúng không? tôi được mới rồi, làm, thêm vào nước sốt cà đi đơ bí mật mà chúng tôi đang làm. Sau đó đặt thêm nửa viên thịt trái cây vải thiều nữa. Vâng, Thật thêm sự một có lớp thịt kèm trái nữa. cây. Rắc thêm một chút cánh hoa hồng khô. Chưa ăn nhưng nhìn hình ảnh ấy, đã đẹp mắt Vỏ rồi. ngoài giòn tan, cắn một miếng tôi có thể cảm nhận vị hoa hồng thoang thoảng. Bên trong vừa mềm Hoàn vừa hảo lạnh cho khởi động mùa hè. Ở giữa còn có lớp thịt vải thiều. Hãng còn có tặng em gà bông màu xanh thỏ xanh siêu dễ thương. Phải lấy toàn bộ tiền, đừng quá dễ thương. Sữa bò nguyên chất hầu cà đau không giống nhau, hương vị sữa mịn.